Xin ơi, bạn Xin đã đến giờ đi ngủ rồi. Bạn Xin ngủ đi. Bé ơi, ngủ ngon, đêm đã khuya rồi. Để những giấc mơ sẽ mãi bên em coi. Chí cho em hả? Ui trò chí nhiều quá đâu xin ơi, quá chừng luôn. Bắt gì đó nè, bạn sống dậy làm vô, làm vô.